Khi mà em thấy sản phẩm này có nhiều ý tưởng hay ho thì em mới nói với mọi người là em muốn tham gia điều hành. Thì đó là sau, em nghĩ là tầm giữa tháng 12 là sau phiên live đầu tiên. Khi là mình làm người nổi tiếng thì chắc chắn là cái trách nhiệm của mình nó rất là lớn, và mọi người sẽ vì mọi người mua sản phẩm này rất là nhiều. Hoa hậu bị bắt và chiếc vương miện kẹo dẻo, từ sân khấu quốc tế đến trại giam quốc nội. Ngày xưa, ở một vương quốc nhỏ sinh hình chữ S, có một cô gái tên là Thủy Tiên. Cô đẹp kiểu hoa hậu, tài theo kiểu truyền thông, và đặc biệt là biết tận dụng ánh hào quang để biến thành ánh đô la. Nhưng đời mà, khi đã trèo lên đỉnh vinh quang bằng đôi giày cao gót 10 phân, thì cũng nên nhớ là bước hụt một cái là ngã không kịp giãy. Và thế là, vào một buổi tối đẹp trời của tháng 5, người ta thấy cô gái ấy, Hoa hậu Hòa bình Quốc tế 2021, không còn đội vương miện nữa, mà đổi sang còng số 8. Từ ngọc nữ truyền cảm hứng đến nữ chính phim hình sự. Không ai ngờ được, cô gái từng mang hình ảnh đẹp, nói hay sống sạch, bỗng dưng lại rơi vào vòng lao lý. Người ta bảo Thủy Tiên bị bắt vì tội lừa dối khách hàng. Cụ thể là tham gia vào một thương vụ kinh doanh kẹo rau củ, nghe thì healthy nhưng bán thì hơi bị shady. Sản phẩm kẹo Kera được giới thiệu có thể ăn một viên bằng ăn một rổ rau, giúp tiêu hóa, giảm cân, làm đẹp da, và thậm chí còn chống lại ánh mắt toxic của xã hội. Nhưng sau cùng, công dụng thật sự thì chẳng khác gì một viên kẹo ngậm sâu răng. Người tiêu dùng phát hiện bị lừa. Cơ quan điều tra phát hiện hàng trăm nghìn hộp kẹo trôi nổi không rõ tiêu chuẩn kiểm định. Và lúc này, người đẹp bỗng hóa vai, cổ đông sáng lập. Không chỉ quảng cáo, cô còn giữ 30% vốn, nhận tiền hoa hồng đậm như nước mắm nguyên chất, gần 7 tỷ đồng. Bảo sao livestream nào cô cũng nói ngọt hơn mía lùi. Chiêu trò tẩy trắng cổ phần kiểu hoa hậu. Thấy chuyện chẳng lành, Thủy Tiên không chọn cách minh bạch như ánh nắng ban mai, mà lại rẽ vào con đường diễn sâu như phim Hàn. Cô lập tức ký hợp đồng quảng cáo để che vai trò cổ đông. Như thể, tôi chỉ là người nổi tiếng nhận tiền PR, chứ tôi không liên quan gì tới cái kẹo này nhé. Ủa, vậy gần 7 tỷ tiền hoa hồng là từ đâu chui ra? Ông già Noel gửi về, hay là từ cây ATM mọc trong vườn hoa hậu? Điểm mấu chốt ở đây là, cổ đông thì có trách nhiệm liên đới. Đằng này, Thủy Tiên lại muốn vừa ăn cơm nắm, vừa phủi tay sạch sẽ. Nhưng luật pháp Việt Nam không phải chuyện cổ tích Disney. Ở đây, nếu đã ăn chia lợi nhuận, thì đến lúc chia sẻ trách nhiệm cũng đừng giả vờ. Đang detox, livestream như thần dược, hậu quả như liều thuốc độc. Thời điểm quảng bá sản phẩm, cô cùng một vài tên tuổi khác như Hằng Du Mục, Quang Linh Vlogs thi nhau livestream như lên đồng. Câu thoại kinh điển, ăn kẹo này là khỏi cần rau. Nghe xong mà tưởng đang lắng nghe một bác sĩ dinh dưỡng tư vấn. Có người vì tin tưởng hoa hậu, dừng luôn việc ăn rau thật, chuyển sang ngậm kẹo cho mát ruột. Hậu quả, đường tiêu hóa thì không khỏe lên, nhưng lòng tin thì đi ngoài. Thực tế, việc người nổi tiếng quảng cáo thực phẩm chức năng đã không còn lạ. Nhưng cái lạ ở đây là mức độ dấn thân của hoa hậu. Không chỉ là người đại diện, Thủy Tiên còn là người chia lợi nhuận. Đã vậy, còn sử dụng hình ảnh ngây thơ thánh thiện để tiếp thị sản phẩm, mập mờ. Chẳng khác nào đưa người ta vào mê cung dinh dưỡng mà không phát bản đồ thoát hiểm. Từ trái tim hòa bình đến khung hình buộc tội. Thủy Tiên từng khiến bao người tự hào khi giành vương miện quốc tế. Hình ảnh cô trong tà áo dài, tay chắp lại trước ngực nói "Make peace, not war", khiến người Thái mê mẩn, người Việt cảm động, dân mạng tấm tắc. Nhưng hôm nay, cũng đôi tay ấy đang bị còng lại tại cơ quan điều tra. Và câu nói "make peace" giờ phải thay bằng "make statement", làm bản tường trình. Cuộc đời đôi khi như một trò chơi vương quyền. Bạn có thể đứng đầu thiên hạ trong 1 phút rồi bị chuất ngôi trong tích tắc chỉ vì một viên kẹo ngọt lừa tình. Chẳng cần thù địch nào ngoài chính sự thiếu trung thực của mình. Truyền thông quốc tế, ngã ngựa kịch tính hơn phim Thái. Vụ việc của Thủy Tiên không chỉ gây rúng động trong nước mà còn khiến truyền thông quốc tế bàng hoàng. Các báo Thái từng ca ngợi cô là biểu tượng của nhan sắc châu Á, nay phải đưa tin giật gân, Hoa hậu Hòa bình bị bắt vì bán sản phẩm gây hiểu lầm. Nói cách khác, cô gái từng được tung hô như niềm tự hào Đông Nam Á, giờ trở thành gương mặt tiêu biểu cho chiến dịch chống hàng giả. Hình ảnh hào nhoáng sụp đổ, thương hiệu cá nhân xây dựng suốt 3 năm tan tành vì vài buổi livestream, và dư luận quốc tế chỉ còn biết ngậm ngùi. Đúng là không có gì ngọt bằng kẹo dẻo.
cũng không có gì đắng bằng hậu quả của nó. Chiếc vương miện và cái giá của sự lấp lánh. Danh hiệu Hoa hậu Hòa bình Quốc tế 2021 của Thủy Tiên hiện vẫn chưa bị tước. Nhưng theo ngài chủ tịch Miss Grand International thì không có nghĩa là không bao giờ. Nếu vụ án xác định có tội danh, khả năng chiếc vương miện sẽ bị thu hồi, không phải vì cô không còn đẹp, mà vì vẻ đẹp đã bị che khuất bởi lòng tham. Một chiếc vương miện không thể mãi sáng nếu người đội nó làm mờ đi giá trị. Một danh hiệu không thể tồn tại vĩnh viễn nếu người nắm giữ quên đi hai chữ trách nhiệm. Và một hoa hậu, dù từng là biểu tượng quốc dân, cũng có thể trở thành bài học cảnh tỉnh. Không ai đứng ngoài pháp luật, kể cả người từng đứng trên bục cao nhất. Người nổi tiếng và trách nhiệm xã hội không thể ngọt rồi phủi tay. Vụ việc Thủy Tiên không chỉ là cú ngã cá nhân, mà còn là hồi chuông cho giới nghệ sĩ, người nổi tiếng. Việc sử dụng hình ảnh để quảng cáo sản phẩm đã, đang và sẽ tiếp tục là con dao hai lưỡi. Một bên là lợi nhuận, bên còn lại là danh dự và lý lịch tư pháp. Không thể lấy lý do tôi không biết, tôi chỉ quảng cáo thuê khi chính mình là người góp vốn, chia lợi nhuận và điều hành công ty. Đó không còn là PR nữa mà là tổ chức bán hàng trá hình. Và một khi sản phẩm có vấn đề thì trách nhiệm không thể chia nhỏ như bánh trung thu mà phải ôm trọn như sổ đỏ vay ngân hàng. Cái kết đắng của một viên kẹo ngọt. Thủy Tiên có thể không phải là tội phạm nguy hiểm, nhưng cái cô làm được là làm nguy hại đến lòng tin của công chúng vào một biểu tượng sắc đẹp. Cô không cầm dao, không trộm cắp, nhưng lại dùng danh tiếng làm vật dẫn dụ cho một thứ sản phẩm không minh bạch, thứ mà nếu không bị phát hiện, sẽ tiếp tục len lỏi vào từng bữa ăn thiếu rau của hàng triệu người dân. Giờ đây, cô hoa hậu ấy sẽ phải làm quen với ánh sáng đèn neon trong phòng hỏi cung, thay vì ánh đèn sân khấu. Từ catwalk sang bước chân qua cửa trại tạm giam. Từ hoa hậu quốc dân thành người bị bắt vì lừa dối khách hàng. Và từ giấc mơ mang hòa bình cho thế giới, cô mang đến vụ án cho pháp luật. Thuốc giả ở Sài Gòn. Đau đầu uống thuốc, uống xong đau thêm. Ngày 19 tháng 5, khi cả nước còn đang nhộn nhịp kỷ niệm sinh nhật Bác, thì Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh lại tranh thủ mừng sinh nhật theo cách không ai mong muốn, bằng một danh sách đen dài ngoằng những cơ sở kinh doanh. Thuốc giả, nghe mà buốt ruột, đã đau đầu phải uống thuốc, uống nhầm thuốc giả lại đau thêm phần gan. Theo thông tin chính thống từ Sở Y tế, họ đang tập trung đẩy mạnh kiểm tra, giám sát các cơ sở dược trên toàn địa bàn thành phố. Nghĩa là thay vì đợi thuốc giỏm tuồn ra ngoài rồi mới lật mặt, giờ lực lượng chức năng đã chịu chủ động như uống thuốc bổ trước khi đổ bệnh. Qua một đợt kiểm tra vừa xong, kết hợp với công văn từ Cục Quản lý Dược, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện tận 8 cơ sở kinh doanh thuốc giả. Trong đó, nổi bật là những cái tên quen thuộc như Cefuroxime 500mg, Cefixime 200mg và không thể thiếu người bạn ho có tiếng Neocordion. Những viên thuốc tưởng như là cứu tinh của bệnh nhân, nay bị bóc mẽ là trò lừa dạng viên nén. Tất cả các cơ sở vi phạm đã được lập hồ sơ và mời làm việc thân mật với Công an Thành phố Hồ Chí Minh. Mục tiêu là điều tra, xử lý theo đúng quy định pháp luật. Hay nói nôm na là từ nay ngưng đóng vai dược sĩ, bắt đầu làm nhân vật chính trong vụ án hình sự. Chưa dừng lại ở đó, thanh tra Sở Y tế cũng nhanh chân phối hợp với nhân dân. Vâng, nhân dân ta lại một lần nữa khẳng định bản lĩnh, tai mắt nhân dân là radar quốc nội khi phản ánh một nhà thuốc có dấu hiệu bán hàng bất thường. Sau khi kiểm tra, đúng như linh cảm của cộng đồng mạng, nhà thuốc này cũng bị phát hiện đang kinh doanh thuốc giả. Và không để chậm trễ, Sở đã chuyển hồ sơ sang cho cơ quan công an xử lý. Vì một viên thuốc giả không chỉ lừa người bệnh mà còn đầu độc cả hệ thống y tế quốc dân. Tóm lại, khi niềm tin vào một viên thuốc có thể quyết định niềm tin vào cả một xã hội, thì việc làm giả thuốc không chỉ là hành vi gian dối thương mại, mà là tội ác. May mà lần này, cơ quan chức năng hành động kịp thời. Còn dân mình, mong rằng lần tới đi mua thuốc không cần phải có thêm kỹ năng, soi tem chống giả bằng tia laser. Và thưa quý vị, từ viên kẹo ngọt dẫn lối hoa hậu vào trại tạm giam cho đến viên thuốc giả khiến dân tình đau thêm chỗ vốn không đau, ta thấy một điều rất rõ. Cái gì đưa vào miệng thì đừng chỉ tin vào miệng người nổi tiếng. Danh tiếng không thể thay thế kiểm định, vương miện không miễn nhiễm trách nhiệm và càng không ai được đứng ngoài pháp luật, kể cả người từng đội vương miện sáng lấp lánh trên sân khấu quốc tế.
Vậy nên, nếu bạn đang lưỡng lự giữa một viên kẹo ăn vào đẹp da và một bó rau muống luộc, xin hãy chọn rau muống. Không phải vì nó hot trend, mà vì ít nhất, nó không rủ bạn đi làm bản tường trình. Còn nếu bạn thấy chuyện hoa hậu bán kẹo, dược sĩ bán thuốc giả và dân ta ngày càng cần học thêm kỹ năng check hàng như dân điều tra hình sự, thì đừng quên like, share và subscribe kênh để cùng chúng tôi giải độc thông tin, tẩy giun tin giả và bảo vệ sức khỏe tinh thần cho cộng đồng. Mỗi ngày một câu chuyện, mỗi tuần một viên thuốc bổ não. Hẹn gặp lại quý vị trong video tiếp theo, nơi mà đôi khi chỉ cần lật mặt sản phẩm là lộ luôn bản chất con người. Chào thân ái và quyết tâm không để kẹo giả làm lụi tàn uy tín thật. Kênh YouTube, nơi tin thật được kể theo cách không thể giả hơn.